giữa chúng ta sẽ nói là về phần TuHu và phần biến thì làm một lần video ở đây chúng ta sẽ liên tục luôn và trích ESO, trích thì chúng ta sẽ lấy cộng A0 và ESO chúng ta sẽ lấy cộng A1 đây. Tiếp theo là chúng ta sẽ lấy TuHu với Arduino. Ở đây màu trắng mình để là VCC này, màu đen là VND và màu là chất tín hiệu. Lấy dây được cái mất rồi. Bây giờ mình sẽ cắt ra và hàn trực tiếp vào mạch Arduino nhé. Tiếp lên trên cuối cùng là mình sẽ hàn lại nhé. Chú ý hàn đem sang các cổng khác nhé. Rồi, cuối cùng là chân tín hiệu này. Thì chúng ta sẽ nối với chân số 2 trên Arduino này, tức là chân số 3 đấy. Nó tính từ 0, 1, 2 anh em ạ. Nên chúng ta sẽ nối với chân số 3 này. Tiếp theo là chúng ta sẽ kết nối con lọc SD này với Arduino. Mình sẽ chuẩn bị 6 cái dây được cái. To speak a single word, 'cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up running, and I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. Các bạn như sơ đồ mình để ở đây. Chúng ta sẽ nối với cái số 4 đầu tiên này. Các bạn nhớ đúng sơ đồ mình gửi thì sẽ được thôi.
Bây giờ mình sẽ làm cái loa ở trong em. Bây giờ mình sẽ cho các bạn nghe. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break 1,000 times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. Chúng ta sẽ nối với chân số 9 I just trên wanna be alo. happy. Ở bên màu nâu này chúng ta sẽ nối với cổng GND trên bo alo. Vậy là hoàn thành cái kết nối rồi. Chúc các bạn thành công. Bây giờ mình sẽ đi làm code và test nhé. Audio Jungle.